Ai tìm được nhiều vàng, kim cương giá trị hơn, tôi sẽ lấy người đó làm chồng. Được rồi, bắt đầu nhé, tớ sẽ đào đầu tiên. Tớ tặng cậu hoa hồng nhé Cappuccina. Tên Tung Tung này may mắn quá, ta phải đào chỗ của hắn mới được. Sao lại đào được cái nịt vậy? Vậy để tớ đào chỗ của cậu Kibi đi. Cảm ơn anh Tung Tung đẹp trai. Ta sẽ không chịu thua tên Tung Tung kia đâu. Hãy nhìn đây. Ta đào được vàng rồi, kỳ này Tung Tung chắc chắn sẽ thua ta. Các bạn không được bấm like và đăng ký, để Tung Tung không đào được kim cương nhé. Các bạn ơi, hãy cùng bấm phím 1 để tớ đào được kim cương nhé.